Hi, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của CNTT Shop. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một sản phẩm đến từ hãng Maipu. Nói qua một chút về hãng này, Maipu là công ty được thành lập từ năm 1993 với 30 năm kinh nghiệm chuyên cung cấp các thiết bị mạng và viễn thông cho hơn 60 quốc gia trên toàn thế giới. Giải sản phẩm của Maipu rất rộng, đáp ứng tốt tất cả các mạng từ nhỏ như SMB cho tới các mạng lớn như data center hay là telco. Hiện nay tại Việt Nam, CNT Shop đang là đơn vị duy nhất phân phối các sản phẩm của hãng này với vai trò mang lại sản phẩm chất lượng nhất, cung cấp nhu cầu công nghệ với chi phí phù hợp nhất đến cho khách hàng. Quay lại với sản phẩm mình sẽ giới thiệu ngày hôm nay, trên tay mình đang là chiếc Access Point mã IAP300-821-PE, là dòng sản phẩm được thiết kế dựa trên công nghệ Wi-Fi 6 chuẩn 802.11ax. Thiết bị hoạt động ở băng tần kép bao gồm giải 2.4 GHz và 5 GHz, có tốc độ truyền dữ liệu đạt 574 Mbps ở giải 2.4 GHz và 1201 Mbps ở giải 5 GHz. Với độ lợi anten lớn hơn 4 dBi và công suất anten của hai băng tần đều đạt 20 dBm, cho phép cung cấp vùng phủ sóng rộng. Thực tế thì mình đã test với một số loại Wi-Fi cùng phân khúc thì Maipu IAP300-821-PE cho vùng phủ sóng và xuyên tường tốt hơn hẳn. Loại Wi-Fi gắn trần này có khả năng chịu tải lên tới 256 client đồng thời. Đây sẽ là sự lựa chọn lý tưởng cho những khu vực indoor rộng lớn như là khách sạn, resort, chi nhánh làm việc, chuỗi cửa hàng hay là trường học. Bây giờ mình sẽ unbox cho các bạn xem bên trong có gì nhé. Về ngoại hình của con này thì thiết bị có màu trắng xinh, được thiết kế gọn nhẹ, chiều dài chỉ 18mm, tức là tầm 1 gang tay, với các góc bo tròn mềm mại. Anten được thiết kế bên trong chứ không phải dạng râu như bên ngoài, nên không ảnh hưởng đến mỹ quan, nhất là những nơi được decor đẹp đẽ như là văn phòng làm việc, quán cà phê hay là hiệu sách. Với thuật toán tối ưu hóa anten được tích hợp trên Access Point này sẽ làm tăng phạm vi phủ sóng và khả năng truyền dữ liệu mạnh mẽ. Đây thì là đèn LED báo hiệu trạng thái hoạt động của thiết bị. Ở mặt sau sẽ có hai cổng Internet, trong đó có một cổng hỗ trợ PoE. Chúng ta có thể dùng dây LAN nối từ switch hay router sang cổng PoE này để cấp nguồn điện cho nó hoạt động mà không cần setup nguồn riêng. Hoặc các bạn có thể sử dụng nguồn DC ở vị trí này để cấp nguồn điện cho sản phẩm. Ở phía này thì chúng ta sẽ có một nút reset để khôi phục cài đặt gốc trong trường hợp cần thiết. Và với thiết kế vát sâu như thế này sẽ rất thuận tiện khi chúng ta cắm các dắt kết nối vào để sản phẩm có thể hoạt động được. Về bộ phụ kiện đi kèm thì chúng ta sẽ có một bộ giá đỡ và vít nở để cố định thiết bị. Nói về tính năng nổi bật thì IAP300-821-PE tích hợp công nghệ MIMO 2x2/2, tức là có 2 radio thu, 2 radio fast và 2 luồng spatial stream, có thể truyền dữ liệu đồng thời cho hai thiết bị tại một thời điểm, giúp tối đa hóa thông lượng cho mạng, dễ xử lý khi có mật độ sử dụng mạng cao. Bên cạnh đó, sản phẩm này có thể phát 8 SSID cùng một lúc ở cả hai băng tần, bằng cách cài password cho từng SSID để chia mạng VLAN. Các SSID này có thể chia sẻ dữ liệu riêng biệt, đảm bảo thông tin truyền đi hoàn toàn được bảo mật. Một ưu điểm nổi bật khác của sản phẩm này là khả năng roaming ở Layer 2 và Layer 3. Cho những bạn nào chưa biết, roaming được hiểu là cho phép các thiết bị di động kết nối đến các access point khác nhau khi di chuyển trong mạng Wi-Fi, giữ kết nối mạng được liên tục và trơn tru. Access point này đạt tiêu chuẩn bảo vệ ở mức IP40, tức là có thể ngăn chặn sự xâm nhập của các vật thể rắn, có đường kính lớn hơn 1mm nhưng không có khả năng chống nước. Thường chúng ta sẽ dùng access point này để gắn ở trần trong nhà, nên chúng ta sẽ không cần dùng đến khả năng chống nước đâu ạ. Access point này cũng được trang bị một số tính năng như là load balancing, giúp cân bằng tải, tối đa hóa thông lượng, tránh tình trạng quá tải trên một số access point, hay tính năng wireless QoS bao gồm access point rate limitation, BSS total bandwidth limitation, BSS user bandwidth limitation, BSS minimum bandwidth guarantee, BSS priority mapping, có chức năng hạn chế download hay upload của người dùng khi dùng mạng chung để chất lượng đường truyền Internet được ổn định, đảm bảo các thiết bị truy cập có tốc độ ổn định như nhau. Ngoài ra, thiết bị này được thiết kế đạt tiêu chuẩn Eco Green với mức tiêu thụ điện năng thấp chỉ dưới 13W, mức tỏa nhiệt thấp dưới 45 độ C và có thể nhận nguồn PoE từ switch PoE trong khoảng cách 100m, giúp chúng ta tiết kiệm được điện vì không phải setup thêm nguồn riêng của Wi-Fi.
Về cách quản lý của access point này, các bộ phát Wi-Fi MyPool dòng ERP300 mặc định chạy chế độ Fit AP và cần có controller để hoạt động. Chúng ta có thể kết nối các bộ gateway dòng IGW500 thông qua cổng Layer 2 hay là Layer 3 trên thiết bị. Sau đó, gateway này sẽ tự động cấu hình và quản lý, theo dõi access point. Cách quản lý này cực kỳ thông minh và rất dễ sử dụng. Khi các access point này được quản lý bằng IGW500, các bạn có nhiều phương thức để truy cập, có thể quản lý bằng giao diện web, private cloud hay public cloud hoàn toàn miễn phí. Tuy nhiên thì với các khách hàng doanh nghiệp và hộ gia đình không có nhu cầu sử dụng nhiều access point thì MyPool sẽ cung cấp phương pháp chuyển đổi các bộ phát dòng ERP300 và chế độ hoạt động hoàn toàn độc lập, có thể giúp người dùng sử dụng mạng Wi-Fi không cần đến controller. Ở chế độ độc lập thì ERP300-821-PE cũng hỗ trợ quay PP/PoE. Nó rất phù hợp cho các chuỗi cửa hàng bán lẻ. Chúng ta cũng có thể sử dụng thiết bị này để thay router của nhà mạng luôn, qua đó có thể tiết kiệm chi phí và cung cấp hiệu suất tốt hơn. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh những đặc điểm cơ bản của Wi-Fi MyPool ERP300-821-PE. Các bạn có thể xem chi tiết thông số kỹ thuật của sản phẩm trong link mình để ở bên dưới phần mô tả nhé. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ CNET Shop một subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.